Good morning, mến chào tất cả mọi người. Con đầu tiên chúng ta đi vào mua lại cái con OWLT. OWLT thì nó đã từng lên 11 đồng. Và bây giờ là ở trong cái khu mà gọi là tuyệt vời nhất trong năm, 6 đồng 55. Không thể nào mà thấp hơn được nữa cả. Bây giờ mọi người nên mua cái giá nào price của nó. Vì nó thấp nhất rồi. Cỡ nào cỡ, khi chúng ta mua chúng ta vẫn có lời. Cap của nó là cap M cộng. Thì làm gì làm nó cũng đã có được cái chỉ số report đầu tiên của 2021, tuy là chỉ số âm nhưng mà gọi là nó có thông số để chúng ta kiểm tra lại. Và nó thành lập hồi năm rồi, giờ tôi nhớ là September, trong vòng nó đâu September năm rồi. Còn ở bên Utah, nó chuyên sản xuất những cái mà thiết bị để trông coi em bé, mấy cái monitoring. Rồi mấy cái smart baby bottle nó chuyên về sức khỏe nhưng mà ít nha. Rồi chúng ta sẽ giải quyết cái phần biểu đồ. Thì riêng về cái phần biểu đồ thì mọi người nhìn trên màn hình đây. Đây là thời điểm, đây là gọi là đáy của Vision. Quý vị không có mua ở trong nếu mà quý vị nào xài trên Robinhood thì quý vị có thể lấy thước, vẽ thông số kỹ thuật V-Line và quý vị ở trong một cái khu rất là đẹp. Tại sao tôi nói cái khu rất là đẹp? Vì đây là đáy của Vision. Làm gì làm nó cũng có được một cái thông số report của cái beta. Đây là thông số report trừ mà có một số thôi, nhưng mà nó nằm thông số âm thì nó khu vực gì, khu vực nó vẫn là khu vực bình thường thôi, nó khu vực NL. Còn cái thông số thứ hai á, mọi người, nhưng mà mọi người sử dụng Market Watch thì mọi người không thể nào thấy được. Nhưng mà khi mà hệ thống á, nếu mọi người có hệ thống thì mọi người sẽ thấy được. Nó là 716, nghĩa là A1. Và mọi người nhìn một cái phần SI của nó là sao? Public nó chưa có rộ cho lắm, nghĩa là cũng chưa có nhiều người biết đến. Và nó còn rất là mới. Vì sao? Chỉ số SI cho thấy được chỉ có 69 thôi. Còn sao? Cổ đông của nó tới 112 nhân. Có nghĩa là cổ đông là phần nắm cao nhất, mà cái tỷ lệ mà mọi người mà biết đến nó đó thì thấp, cũng còn rất là thấp. Nhưng mà thì những cái gì mà dính tới mặt hàng này nọ đó trên thị trường nó phải take time chút xíu. Cái gì mà điện tử á, này nọ thì nó lẹ hơn, nhưng mà những hàng tiêu dùng này nọ thì nó phải take time. Qua bây giờ nó con thứ hai là cái con EM, con em á là EM, là EM, nó là Smart Share Global. Thì thông số kỹ thuật cho chúng ta thấy cái gì? Beta rất rõ ràng. Beta sao? Tuy là số liệu đầu tiên nó chỉ có 041, nó là NL.
Số liệu thứ hai là 79 thì nó vẫn còn nằm ở khu A1. Đa số NL nằm ở đâu, nó nằm ở khu A1, A2, rất là hiếm khi mà nó qua được cái A3, nhưng mà vẫn có. Không có thứ gì mà nó không có xảy ra trên cái sàn chứng khoán đó. Hồi sáng á, tôi check cái con này thì nó chỉ có 2 đồng mấy thôi, nhưng mà gọi là nhịn lên tí xíu thì nó đã lên được 309 rồi. Nhưng mà anyway, 10 đồng, nó đã từng 10 đồng thì bây giờ nó 270, thấp nhất là 270, bây giờ nó lên 3 đồng. That's okay, it's still really good, nhưng mà nó still nằm ở cái phần M cộng. Và mọi người thấy cái đặc biệt như thế nào? Chỉ số report của nó hồi quý 1 2011 rất là gớm đấy. Âm rất thấp. Từ âm 10 mấy mà nó chuyển sang dương á, tuy là dương chỉ có 0 chấm mấy thôi nhưng mà nó vẫn còn là dương. Thì con này nó nằm ở không phải nằm ở Mỹ, nó chuyên về ba cái hardware. Chuyên về hardware. Thì thời đại này một là software hay là hardware thôi. Nói đúng hơn á, thời đại này là thời có bất động sản. Nhưng bất động sản quý vị rất là khó mua. Với một cái giá mà nó lên sàn 10 đồng mà bây giờ nó còn có 3 đồng hoặc là 2 đồng 7 mấy thì mọi người có nên mua hay không? Đúng không? Tại sao không? Vì sao? Quá rẻ. Thật sự chỉ 1/3 thôi. Chỉ cần lên 1/5 cho tới 1/, nói chung là chỉ cần lên 1 đến 3 đồng thôi là quý vị cũng hốt rất là nhiều rồi. Bây giờ quý vị mua 3 đồng nó chỉ cần lên 4 đồng, 5 đồng, 6 đồng là quý vị thấy quý vị là 6 đồng là lời gấp đôi rồi. Nói chung là con này rất là, bây giờ cái tỷ lệ mà người biết tới nó không có được nhiều cho lắm. Nhưng mà sometimes nó cũng có những cái lượng giao dịch 10 mấy triệu, không, 2 triệu mấy. Nói chung là nó ở vài trăm ngàn. Nó có những ngày nó giao dịch 5 triệu mấy, 7 triệu mấy. Nói chung là chỉ có vài trăm ngàn là cái chính của nó thôi. Cái slot này chỉ là một cái slot tương đối thôi, nhưng mà những cái slot như vậy chúng ta mua chúng ta có lời thôi, không gì hết á, rất là dễ. Nhưng mà cái vấn đề là làm cái gì, mọi người làm sao để một ngày chúng ta kiếm được vài trăm. Và thật sự đa số các học viên của tôi đều làm được điều đó. Và các viewer thì chúng ta cân đo đong đếm như thế nào. Con này chúng ta mua 3 đồng. Hiện tại cái giá nào price đi, quý vị chụp 100 share trước đi rồi tính gì tính. Chúng ta rải lệnh xuống 3 lệnh, mỗi lệnh cách nhau bao nhiêu, chỉ cần đúng 10 cent thôi. Thành lập chỉ có 4 năm mà nuôi được 5.000 người. Có nghĩa là này chúng ta chưa tính số lượng contractor nha. Tính số lượng contractor là chúng ta được khoảng 5.500 đó. It's pretty good number. Thì thật sự cái map này tôi nhìn vào tôi biết mọi người không có thể nào mà xài bất kỳ một cái nào để mua được nó. Vấn đề mọi người chỉ có thể mua được theo biểu đồ thôi. Khi mà ai có hệ thống thì mua hệ thống, nhưng mà ai không có hệ thống thì mọi người có thể mua theo biểu đồ. Cái đó là tuyệt vời nhất rồi. Đây là cái giá rất là thấp và rất là ngon. Thì mỗi học viên quý vị mua được thì quý vị chỉ bỏ C1 thôi. Rồi có lời rất nhiều.
Thank you, have a good day. Gặp lại ngày mai nha mọi người.